Massage lưng cổ vai gáy là một phương pháp rất hiệu quả để giảm bớt căng thẳng và đau nhức. Với cuộc sống hiện đại ngày nay, chúng ta thường xuyên phải ngồi máy tính hoặc ít vận động nên dễ dẫn đến tình trạng đau nhức và căng thẳng cơ bắp ở vùng lưng cổ vai và gáy. Để massage lưng cổ vai gáy hiệu quả, bạn có thể sử dụng nhiều phương pháp khác nhau. Các động tác massage này sẽ giúp khu vực lưng cổ vai gáy được thư giãn và giảm đau một cách nhanh chóng.